Chị Lan không mất đi người chồng, chị chỉ bước ra khỏi một mái ấm đã không còn là nơi để chị được thở, được là chính mình. Họ từng yêu nhau sâu đậm, ngày cưới tay trong tay trước bàn thờ, hứa sẽ cùng xây gia đình hạnh phúc. Chị rạng rỡ trong áo dài đỏ, anh nhìn chị bằng ánh mắt ấm áp nhất. Họ có 2 đứa con, một trai một gái, luôn chạy ùa vào lòng chị mỗi chiều, gọi mẹ ơi. Nhưng càng sống lâu, chị càng thấy mình dần biến mất. Chị từng hay cười, thích đọc sách, trồng hoa. Sau cưới, sách xếp xó vì phụ nữ lấy chồng phải lo cơm nước con cái. Hoa héo dần vì chị bận chạy đôn chạy đáo giữa việc nhà, công ty và dỗ dành khi anh giận vô cớ. Chị học cách im lặng khi anh nói em làm gì cũng không vừa ý. Chị xin lỗi dù biết mình chẳng sai. Khi anh bảo anh là trụ cột, em chỉ cần nghe lời. Chị gật đầu dù tim đau. Chị sợ cãi nhau, sợ con chứng kiến, sợ nếu lên tiếng thì mọi thứ tan vỡ. Chị gọi đó là yêu thương, là hy sinh. Nhưng thật ra đó chỉ là chịu đựng để được ở lại, để con có bố mẹ đầy đủ, để tránh lời dị nghị họ hàng. Phật dạy khổ sinh từ chấp vào gia đình hoàn hảo, chấp vào kỷ niệm đẹp, chấp vào nỗi sợ không có anh, mình và con sẽ ra sao. Rồi chị nhận ra nếu tiếp tục chị không chỉ mất anh mà mất chính mình và cả tương lai của con. Chúng sẽ lớn lên trong ngôi nhà mẹ luôn cúi đầu im lặng tự trách chưa đủ tốt. Chị thấy rõ mình ít nói, ít cười hơn, giật mình mỗi khi cửa mở, sợ anh không vui, không dám chia sẻ niềm vui nhỏ, sợ bị cho là làm quá, luôn tạm thấy mình chưa đủ, chưa khéo, chưa hy sinh đủ. Sau nhiều đêm khóc thầm trong nhà tắm, chị quyết định nói lời chia tay, không phải hết yêu mà vì chị muốn là người mẹ mạnh mẽ, vui vẻ, biết yêu thương bản thân để dạy con yêu thương người khác. Anh giận, trách chị ích kỷ, họ hàng xì xào, chị vẫn đi, mang 2 con về nhà bố mẹ. Ngày đầu khó khăn, tiền eo hẹp, con nhớ bố. Chị vừa làm mẹ, vừa làm bố. Nhưng chị bắt đầu thở được. Chị trồng lại hoa, đọc sách cho con mỗi tối. Cười thật sự, không gượng ép. Chị dạy con, mẹ từng nghĩ phải ở lại để các con có gia đình đầy đủ. Nhưng mẹ nhận ra, gia đình thật sự là nơi mọi người được là chính mình, được yêu mà không phải đánh đổi bằng nước mắt. Khi một cuộc hôn nhân tan vỡ, hay khi phải chọn buông tay để giữ lấy bản thân, đừng vội nghĩ mình thất bại, mình không đủ tốt. Có khi đó là sự tử tế của cuộc đời kéo chị ra khỏi tương lai phải nhẫn nhịn mỗi ngày, sống vì người khác đến mức quên mình tồn tại. Chị không mất anh, chị giữ lại được chính mình. Những buổi sáng nhẹ nhàng, khả năng yêu thương lành mạnh, không tự làm tổn thương bản thân. Những cuộc chia tay trong gia đình đôi khi không phải kết thúc mà là lối rẽ khỏi điều không phù hợp, để không sống cả đời chỉ để tồn tại mà bản thân và con cái không được nuôi dưỡng. Nếu hôm nay bạn đang đau vì hôn nhân đổ vỡ hay phải buông tay, hãy hỏi lòng một câu, nếu người ấy ở lại, liệu mình có thật sự được là mình? Liệu các con có được lớn lên trong ngôi nhà tràn đầy yêu thương thật sự? Nếu câu trả lời là không, thì sự ra đi ấy, dù đau, không phải mất mát, mà là sự giải thoát rất cần thiết cho bạn và những người bạn yêu thương nhất.